Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Phật giáo và thế giới hiện đại. Tập 8. Bốn tâm vô lượng. Con đường chuyển hóa. Trong tập trước, chúng ta đã làm rõ rằng chánh niệm và thiền không phải là để chạy trốn thực tại, mà là để sống tỉnh thức và có trách nhiệm hơn giữa đời. Tuy nhiên, con đường tu tập theo Phật Pháp không chỉ dừng lại ở việc điều phục nội tâm, mà còn mở rộng ra cách con người liên hệ với người khác. Trong tập cuối cùng này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bốn tâm vô lượng: từ bi, hỷ và xả. Và vì sao đây được xem là nền tảng chữa lành của Phật Pháp. Khi nói đến tu tập theo Phật Pháp, nếu chỉ dừng lại ở việc điều phục tham, sân và sĩ nơi chính mình, thì con đường ấy vẫn chưa trọn vẹn. Đức Phật không chỉ dạy con người cách tự giải thoát khỏi khổ đau cá nhân, mà còn chỉ ra một phương diện rất quan trọng của sự tu tập, đó là cách sống với người khác và với thế giới xung quanh. Chính trong bối cảnh này, Phật Pháp trình bày bốn tâm vô lượng như một nền tảng để nuôi dưỡng đời sống nội tâm và làm lành các mối quan hệ. Bốn tâm vô lượng gồm từ, bi, hy và xả. Chúng được gọi là vô lượng không phải vì chúng mang tính lý tưởng cao xa, mà vì khi được nuôi dưỡng đúng cách, chúng không bị giới hạn bởi đối tượng, hoàn cảnh hay điều kiện bên ngoài. Đây không phải là những cảm xúc bộc phát, mà là những trạng thái tâm được rèn luyện thông qua chánh niệm và trí tuệ. Tâm từ là khả năng mong muốn cho người khác được an vui. Trong Phật Pháp, tứ không phải là sự thương yêu dựa trên điều kiện, không phải là thích ai thì thương, không thích thì thôi. Tâm từ được xây dựng trên sự nhận ra rằng tất cả chúng sinh đều mong cầu hạnh phúc và đều sợ khổ đau giống như chính mình. Khi tâm từ được nuôi dưỡng, cách con người nhìn người khác thay đổi. Sự phòng vệ giảm bớt, phản ứng gay gạc dịu xuống, và các mối quan hệ bớt đối đầu hơn. Tâm bi là khả năng cảm nhận và không quay lưng trước khổ đau của người khác. Bi không phải là sự thương hại từ vị thế cao hơn, mà là sự rung động trước nỗi khổ, đi kèm với mong muốn khổ đau ấy được vơi bớt. Trong Phật Pháp, bi luôn gắn liền với trí tuệ. Nếu thiếu trí tuệ, bi dễ trở thành sự dính mắc hoặc kiệt sức. Khi có trí tuệ, bi trở thành một năng lực vững vàng, cho phép con người giúp đỡ mà không đánh mất sự quân bình nội tâm. Tâm hỷ là khả năng vui trước niềm vui và thành công của người khác. Đây là một tâm rất khó trong đời sống hiện đại, nơi con người thường xuyên bị so sánh và cạnh tranh. Khi thiếu hỷ, thành công của người khác dễ trở thành nguồn gốc của đố kỵ và bất mãn. Phật Pháp dạy rằng, khi biết nuôi dưỡng tâm hỷ, con người giải phóng chính mình khỏi sự số đo hơn thua và tâm trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Tâm xả là khả năng giữ sự quân bình trước thăng trầm của cuộc đời. Xả không phải là dùng dưng hay lạnh lùng, mà là sự vững vàng của trí tuệ. Thấy rõ rằng, mọi hiện tượng đều vô thường và không thể kiểm soát hoàn toàn theo ý muốn cá nhân. Khi có xả, con người vẫn có thể thương, có thể giúp, nhưng không bị cuốn trôi bởi kỳ vọng, thất vọng hay chấp thủ. Điều quan trọng là bốn tâm vô lượng không tồn tại tách rời nhau. Từ mà thiếu xả dễ trở thành dính mạc, bị mà thiếu trí tuệ dễ trở thành mệt mỏi, hỷ mà thiếu xả dễ trở thành hưng phấn nhất thời, xả mà thiếu từ bi dễ trượt sang lạnh nhạt. Phật Pháp đặt bổn tâm này cùng nhau để tạo ra sự cân bằng trong đời sống nội tâm và trong cách con người liên hệ với thế giới. Trong bối cảnh thế giới hiện đại, nơi con người thường xuyên sống trong căng thẳng, so sánh và chia rẽ, bốn tâm vô lượng không phải là những khái niệm mang tính lý tưởng, mà là những năng lực thực tế giúp chữa lành. Khi một cá nhân biết nuôi dưỡng từ, bi, hy và xả, người đó không chỉ giảm khổ đau cho chính mình, mà còn giảm khả năng trở thành nguồn gây khổ cho người khác. Và khi nhiều cá nhân cùng thực hành như vậy, môi trường sống tự nhiên trở nên bớt đối đầu và bớt tổn thương hơn. Nhìn theo tinh thần này, có thể thấy Phật Pháp không tách rời trí tuệ và từ bi. Con đường tu tập không kết thúc ở sự an ổn cá nhân, mà mở rộng ra thành một cách sống có khả năng chữa lành các mối quan hệ. Bốn tâm vô lượng chính là nhịp cầu nối giữa sự chuyển hóa nội tâm và đời sống chung của con người. Và với tập này, series Phật Pháp và thế giới hiện đại cũng khép lại bằng một thông điệp rất rõ ràng của Phật Pháp.
Giải thoát không tách rời cuộc đời và tu tập chân chính luôn đi cùng với sự hiểu biết và lòng tự đối với tất cả những ai đang cùng sống trong thế giới này. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.